vô đi ơi, anh nắm tay đó.
chiến vô thắng của trận đi thắng trận này là 2 nhất. Mình để coi kết quả trận này. Nếu mà trận này mà Quý Công á, mà thắng á thì mình thắng của trận là mình vô địch rồi, chứ bên đó đâu còn cơ hội để thắng 3 đâu. Kéo ngoài trời. Tại vì chỉ có 5 độ thì mới được nghỉ, chứ còn 4 độ là phải là 2 trận liên tục á. Trong mấy quý mới 2 trận rồi. Quý có tài lên ra tiền đâu đã. Quy nhập anh ơi. Chắc đầu hơn. Ồ. Bổ nó nước anh 2547 thôi, kèo 2547 thôi, kèo đó ha. Bám nha. Ủa vậy quý là mình còn quan trọng nè. Đâu, nhiều. Đâu mà, cũng đâu gấp lại 3 tháng rồi à. Rồi dễ nha, dễ nha. Còn kiếm không? Lên bị lên tháng nữa là 1 tháng 4 đến 10 trận. Con nào ra? 10 trận hả? Quý về chưa Quý? Em nói.
cùng chỉ rồi. Vô, vô. Hai bên cùng hai. Chiêu không có đổi giờ cho kìm mệt đi, cho cái mệt đi. Kiếm được nguy hiểm nha. Con con hoa đó. Đồ mấy bộ heo thắng là đừng có qua nhau. Cây con quay nè, con quay gì đó nè, cái kẻ đó. Thắng đâu ra chơi nha, mình dọn thắng đâu ra chơi. Từ 15 luôn á.